Hello, hello, anh Tấn Đạt và Yến My trên VAE Live Media xin kính chào quý vị đang đến với chương trình chuẩn bị đón Tết năm Tân Sửu sắp tới năm 2021. Happy New Year. Hello anh Đạt. Hello Yến My, Happy New Year quý khán giả. Dạ, bữa nay quý vị thấy host liệu không? Bữa nay Yến My mặc áo dài thì quý vị biết rồi, thấy rồi, Yến My được nghiệp nhiều rồi mà sao bữa nay anh Đạt điệu quá vậy? Thì cái áo dài này của một người khách tặng tên là cô Trinh, Trinh bạn ấy khách ở bên Sài Gòn gửi qua tặng cho mình mang để bận hôm nay. Cho làm show hôm nay, Tết hôm nay ha. Dạ. Cảm ơn Trinh. Được khán giả ái mộ đó quý vị, ship một cái áo dài qua tới tận cho đài ở bên Dallas ở đây. Đẹp thiệt. Cảm ơn cái vị khán giả đó đã làm cho host của đài càng ngày càng phong độ hơn và đúng dịp hơn nữa. Hồi đó giờ anh Đạt mặc áo dài nhiều chưa? Chưa. Vậy mà sao đẹp quá vậy? Lần đầu bận nhưng mà cũng ráng làm cho community ha. Community ngày hôm nay mình làm show đó là cái chính đó là để cho mình nói chuyện nhiều cái văn hóa với lại cái culture của văn hóa của cho các em lớn lên ở Mỹ, nhiều khi không có biết, có nhiều cái Đạt cũng phải học nữa, anh cũng phải học nữa, thành ra mình muốn để cho mấy cái này để cho mấy em nhỏ lớn bên Mỹ ra để giữ cái văn hóa của mình tiếp tục cái next generation từ đó tới đây. Dạ đúng rồi. Thì show này sẽ bilingual ha, nói hai thứ tiếng, nhưng mà trước tiên thì Vietnamese first. Bây giờ trong tuần lễ này là tuần cuối của năm cũ, năm Canh Tý. Anh Đạt biết Canh Tý không? Con chuột ha. Con chuột đúng. Con chuột năm sau năm Tân Sửu. Tân Sửu là con trâu. Vậy là có nghiên cứu phong thủy rồi. Năm sau á, như vậy thì bây giờ tuần cuối á, là trong tuần này là đưa ông Táo về trời. Hồi đó giờ anh Đạt có nghe đưa ông Táo về trời chưa? Chưa, chứ biết cha Táo thôi, chứ mà đưa ông Táo thì không biết gì ông Táo ấy đâu. Ông hả? Ông Táo là cái stove á, để mình nấu ăn mỗi ngày trong nhà bếp mình. Ông Táo rất là quan trọng nha anh Đạt. Ông Táo á, là ông thần mà dòm ngó cai quản nhà cửa cho gia chủ, cho business, những nơi làm ăn nè. Ông Táo sẽ ghi chép lại, list ra những cái gì làm tốt của người ở đó, người làm ở đó làm xấu, kể cả ăn dụng nữa cũng bị ghi luôn. Đó là ghi rồi xong cái người ta hay nói giao thừa đó là New Year á, là ông Táo trong cái từ ngày đưa ông Táo về trời một tuần lễ thì ông Táo sẽ lên trời nói chuyện với Ngọc Hoàng Thượng Đế là ông trời á, báo cáo report là cái nhà này ăn ở làm sao, tốt làm gì tốt, làm gì xấu, là bắt đầu đưa ra xử tội, tức là báo cáo về trời đó. Sao cái này nghe giống như ở Christmas ông già Noel với lại giống vậy không? Dạ đúng rồi, cũng giống ông già Noel đó, con nít mà học giỏi học ngoan thì mới được quà, còn cái này là ông Táo á, là dành cho cả nhà luôn, từ lớn tới nhỏ. Rồi cho anh chia sẻ cho mấy em nhỏ sanh đẻ ở đây mà không có biết về cái tradition, đúng như cái tradition của Việt Nam của mình sắp tới về tháng 8 Tết á, là vậy. So what we need to do is a lot of the tradition. First of all, let's talk about tradition and why our traditions are involved in ở trong cái này, because a lot of times we lose sight of who we are. You know, when we're put into a community that everybody looks the same, nó become một cái melting pot, and người nào cũng giống người nào hết. And thực sự đó là đúng ra là Việt Nam mình là một cái identity của mình, right? Mình có a lot of lịch sử của 2.000 năm của lịch sử của Việt Nam rất là quý ở trong đây, mình phải preserve để cho cái next generation coming up with it, because it's our identity. Say it how you will. Mình dậm kiến là tóc đen mũi tẹt, già, so không phải người Mỹ đúng không? Thành ra cái này là văn hóa của mình, của mình, nó rất là đặc biệt cho người Vietnamese trong cái này. So in Vietnamese, you know, say it how you will. Growing up here in the United States, you gotta understand your identity with it. So this is partially who you are in the culture where you come from. There's this, I guess, what they would actually translate as ông Táo is like he's like the fire god ở trong cái nhà của mình, and he keeps tracks of all of the deeds, the good, the bad, and eventually he reports it to the higher gods and reports all the good deeds and the bad deeds that you have done. And basically, it's kind of like
what I just mentioned, Santa Claus with it. So if you're good, you're bad, you come into a list of if you're naughty or nice with it. So it's very similar to it. I would not, there's a lot of mystical story behind it. And GoEMate will actually have a link with the whole story behind it. And I recommend you listening to have time to try to listen to that story. We're going to have a link on here. She has an audio of the history of ông Táo. All right. Is that bà Táo, by the way? So, yeah. Yeah, thank you, anh Đạt. So you can visit the link on SoundCloud or Facebook on VAE Live Media. And also, Amy summarize, nói ngắn gọn về cái câu chuyện sự tích ông Táo. Anh Đạt có biết ông Táo là mấy vị không? Mấy người không? Không. Một bà, hai ông. Mà cái này là mới vui nè. Một bà mà hai ông chồng. Chứ không phải là hai ông làm việc đâu, giống như làm co-worker đâu, mà là theo như lịch sử đó, truyền thuyết ghi lại đó, thì có một cặp vợ chồng, người chồng tên là Trọng Cao, rồi người vợ thì tên là Thiện Nhi. Hai người này cứ cãi cọ gây gổ nhau hoài Có một ngày đó thì cãi lớn, ông chồng Trọng Cao tức quá đánh cô vợ Thiện Nhi. Cô vợ mới bỏ nhà đi, rồi cổ đi hoài, đi tìm nơi để mà trú. Thì một thời gian sau đó thì người Trọng Cao vẫn đi tìm vợ, đi tìm khắp nơi, tìm đến nỗi gian sinh luôn. Thì lúc đó nhiều thời gian sau này thì cô Thiện Nhi, cô vợ, gặp một người đàn ông khác tên là Phạm Lan. Thì hai người này lấy nhau, tức là second marriage là Phạm Lan. Cái ngày đó thì cái người chồng Phạm Lan, người chồng sau đó, đi ra ngoài có công việc, thì vô tình cái người chồng cũ á đi ăn xin, đi đến đúng nhà của người vợ Thiện Nhi này ăn xin. Khi mà cô vợ mở cửa ra thấy thì hết hồn luôn. Thì mời vô nhà uống nước, mời cơm uống nước, đối đãi tốt như một người bạn cũ. Thì đúng lúc đó người chồng cũ, người chồng mới, người chồng Phạm Lan đi về. Cô vợ này sợ bị hiểu lầm á, sợ cho nên là giấu anh chồng cũ vô trong một cái đống rơm. Anh Đạt biết đống rơm phải không? Thì để cho người chồng không có biết. Nhưng mà khi mà ở trong đống rơm thì ông Trọng Cao đó, ông chồng trước á, không biết ông làm sao á mà đống rơm bị cháy. Thế là cô này hết hồn, lúc đó là không cần biết giấu hay không nữa, chạy vô đống rơm, nhảy vô đó để muốn cứu chồng cũ. Thì cũng bị ở trỏng luôn, bị cháy. Thì người chồng Phạm Lan này cũng nhảy vô để muốn cứu vợ mình. Rốt cuộc ba người chết hết. Thì lên trời đó thì Ngọc Hoàng Thượng Đế mới thấy ba người đều giống như tiếng Việt là tình ngay lý gian á, là không có ai có ý đồ gì hết trơn á, nhưng mà vô tình thôi. Thì Ngọc Hoàng mới cho ba người ba cái title, ba cái position, ba người ba cái vị trí khác nhau để mà làm việc cho nhân gian, nấu cơm mà giúp vậy đó, rồi ghi chép report lại. Đó là sự tích hai ông Táo, một bà Táo. Nghe thấy hơi lãng mạn. Lãng mạn. Tiếng Anh nó gọi romantic. Cho Đạt chia sẻ chút xíu, hay là mình Đạt không có nhớ rõ hết tên của ba nhân vị trong đây. But let me tell this in English with it. So there's once upon a time, there used to be a couple, and they would actually argue. They had frequent arguments with it. And you may feel free to help me with this translation too. So they got into an argument, and the husband hit the wife physically, and she left, and apparently found another man, right? A second man, and they married, and the first husband went and looked for his wife and couldn't find her, and he became homeless, right? And really poor, and lived on the street for a while with it. And they found him on the street, she found him on the street, invited him home, into their home for a meal. While they were at home, the second husband came back in and had to hide her first husband by putting him into a bunch of grass, dry hay, grass, to hide him with it. Apparently, it started a fire with it. So, the husband and the wife
the second husband and the lady jumped into the fire to rescue the first husband, but couldn't help. So the second husband jumped into the fire to help as well. So all three of them died in the fire. And when they went to heaven, God made a place for them to allow them to be in our home, basically to keep track of all the deeds that people have done in their lives with it as well. And during this time when let's go back a little bit about Amy, if you can tell us about âm lịch với lại lịch Mỹ nó khác biệt như là sao? So why do we have the moon calendar and why do we have the Mỹ đây? How we live here is the regular sun calendar, right? Là mình dùng cái calendar thường mình dùng, mà tại sao lúc mà mình cúng hay Tết tại sao Tết mình không có dùng? Why don't we use the same calendar? Cái này chơi ăn gian quý vị, cho Amy câu hỏi khó, tricky question, không có chuẩn bị trước nên mở lên rồi bắt hỏi luôn. Amy không có biết nhiều, nhưng mà Amy chỉ biết là người Việt của mình, như là các vị lớn tuổi, đa số là xài ngày âm lịch, mà hình như người ta nói, không biết có đúng không nha, quý vị bỏ qua cho Amy ha, hình như âm lịch là tính theo mặt trăng, còn lịch Tây á, là tính theo mặt trời, đúng không anh Đạt? Dạ, thì mặt trăng thì mà Amy thấy nghe nói đúng là cứ đúng ngày rằm, đúng ngày 16 âm lịch thì trăng tròn thì chắc là đúng rồi, cho nên không biết bây giờ là cái lịch dương hay lịch âm cái nào là chính xác. Nhưng mà người Á Đông mình, nhất là các vị lớn tuổi, là toàn là tính lịch âm, và tính từ Tết nè cho tới Trung Thu nè, những ngày lễ lớn, nhất là bên đạo Phật cũng vậy, toàn tính ngày lunar lịch của ngày âm không à. So when we look at our celebration of Vietnamese culture with it, we always use what's called cái âm lịch, meaning it's based on the moon calendar, right? Yeah. So when it's full moon, like the 16th of the month with it, that's when it's actually full and everything's based on the full moon, the moon calendar with it. So that's what means. And I guess is there a full sun? Do mình bị cháy mắt, mình không biết là sun có full hay không, right? So bởi vậy a lot of times cái văn hóa của mình là mình tính trong cái lịch âm ở trong cái lý do là vậy. Yeah. So trở lại chuyện của hai ông táo, bà táo với lại một bà táo đây ha. So cái chuyện đó là vậy, thì là mai hay hôm nay là chừng nào cúng ông táo với bà táo? Ngày 23 âm lịch, ngày 23 tháng Chạp là tháng 12 á, tháng Giêng là tháng 1. Ngày 23 tháng Chạp thì tức là ngày mai, bây giờ còn ở Mỹ thì còn 24 tiếng đồng hồ nữa. Mà khi mà cúng, thường người ta cúng giờ ngọ, đó là giờ 12 giờ trưa. Thì cúng theo traditional là tục lệ hả, văn hóa hả, cái này kêu bằng gì? Phong tục của người Việt á, là ý mình nhớ hồi nhỏ ở trong Sài Gòn á, từ Sài Gòn trở về là người miền Nam đi, là cúng bằng cây mía với lại thèo lèo cứt chuột, nghe sợ không? Nhưng mà cái đó là bánh, là những cái bánh nó làm đủ kiểu hết. Thì còn hình như ngoài phong tục người Bắc á, là cúng bằng con cá chép. Mà sáng nay má Amy cô Hoa nói là năm nay má sẽ cúng bằng máy bay để ông Táo đi cho nhanh, là hỏa tiễn luôn nữa. Đó. Cái buổi này có thể là cúng một Uber luôn. Dạ đúng rồi. Hay là tàu. Tàu đúng rồi. Dạ. Wow. So in cái tradition, in our tradition with it, cúng is a way that we have offering basically with it. So một cái offering when you cúng là hồi đó giờ Đạt không phải đạo Phật, Đạt không biết, but cúng mà Amy nói cúng là sao, tức là how do you pray? I mean đối với Đạt là cúng là chắp tay, cầm nhang, đốt nhang, sao Amy chia sẻ chút xíu cúng sao? Thì Amy và gia đình cúng, tại vì nếu mà quý vị Google ở trên online đó rất là nhiều cách, cũng như có những cái bài đọc cúng khấn vái làm sao á. Amy thì không có làm nổi, mà cũng không có đọc nhiều quá. Amy chỉ cúng bằng cái tấm lòng của mình là trưng hoa, trái cây. Amy cúng chay, lâu lâu cũng cúng mặn, bánh hay gì đó bằng cái tấm lòng thành với
cái khả năng, điều kiện, thời gian mà mình có thể, chứ chạy theo hết nguyên cái phong tục mà ở Mỹ nữa thì khó tìm lắm. So Amy chỉ con cảm ơn các vị đã che chở cho gia đình, gia đạo. Con có một năm bình an, cầu mong cho xin một năm Tết được bình an, đó là cảm ơn, và cầu cho bá tánh, cho mọi người được bình an. Đó là cái mà Amy cầu và cúng, cái chính là để cảm ơn các vị luôn che chở cho gia đình của mình. Và rồi khi mà đưa ngày 23 đi á, tháng âm lịch á, 30 nhớ New Year Eve nhớ đón về. Thì Amy đưa ông bà Táo đi, Amy đưa luôn ông bà của mình đi nữa, rồi về cũng đón ông bà về, chứ đừng quên đón về nha. Nhớ round trip. One way. Nhớ one way hơi kẹt đấy nha. nhưng mà nếu mà what if mình quên đi, tối 30 mình party too much, hay là quên, có lỗi gì không, có gì nhưng mà một tay mình đón về lại được không, hay là cũng cứu hồi automatic return hay sao, có cái gì? Nếu mà chừng nào nhớ thì rước về, nhưng mà nhớ năm sau ông Táo đi về trời thì cái list, cái lên sổ đầu tiên report là đưa tôi đi mà quên đón về trễ một ngày, ghi vô để đó cho nợ. So let me just recap a little bit about this. Is that basically on the 23rd of the moon calendar, you would actually pray to giống như là set ông Táo and maybe our ancestry, our parents or deceased parents or our grandmothers or anybody in your family that you want to send along with the fire god to wherever he's going. And in 7 days, on the 30th of the month with it, which is the moon calendar again with it, you need to do another prayer to bring him back. Don't forget, why the 30? Because the 31st is New Year, right? Our New Year with it. So first day, right? Yeah. First, right? So we have to bring him back, and we're just joking. Is what if I forget? Which I will most likely will forget. I will forget. So then you will belong to the naughty list, I think, for next year. That's what she's saying with it. So do bring him back and your ancestor back, and then pray offering with it. When you pray, you start to ask. Do you always ask for things for you or good offering, or can you just pray for peace, or can you pray for the community? Does it always have to be something? I want that Lexus, or I want that nice car. Is it? Can you share with a little bit about what you ask for? What is legally asked for in a prayer? Well, for me, as I say, I just thank you, appreciate. Amy chỉ cảm ơn thôi. Thông thường thì cảm ơn các vị đã protect, che chở cho gia đình Amy được bình an, và pray, cầu nguyện cho tất cả mọi người một năm mới bình an, và trong mình, cho gia đình mình nữa. Chỉ vậy thôi. She's very, very humble. Amy is so humble when she asks for prayers like this with it. But that's about it, what we talked about with it. But we got some good food to talk to you about too as well, because in every gathering, every culture, there has to be good food, and food that, to me, food brings people together, right? Good food brings people together with it. So I think one of the things that we're going to talk to you next is, what are the popular foods that you eat during a holiday like this? Yes. Và quý vị xem tiếp phần 2 với những cái món ăn đầu năm mang lại sự thịnh vượng, may mắn, sức khỏe. Bây giờ mời quý vị đến với phần 2 nha.